Khi các bạn đầu tư vào cái gói S&P 500 này á, đồng nghĩa với các bạn đang đầu tư vào 500 công ty ưu tú nhất của nước Mỹ. Đã là công ty ưu tú rồi mà còn tới tận 500 công ty thì cái xác suất rủi ro gần như là không luôn. Hello mọi người, chào mừng mọi người đã đến với channel của mình. Ở đây mình sẽ chia sẻ kinh nghiệm của mình trong việc đầu tư an toàn dài hạn và hành trình của mình trên con đường tiến đến độc lập tài chính. Nếu đây là những gì các bạn quan tâm thì hãy subscribe để chúng ta có thể cùng nhau đồng hành. Cái quỹ đầu tư mà mình sẽ đem ra mổ xẻ trong ngày hôm nay đó là S&P 500. Trước tiên mình muốn định nghĩa một chút xíu về quỹ đầu tư để cho những bạn mới bắt đầu có thể hiểu được nôm na nó là cái gì. Quỹ đầu tư hay còn được gọi là Mutual Fund, Index Fund hoặc là ETF là những cái gói chứa stocks của rất là nhiều công ty khác nhau. Mutual Fund thì sẽ có phí quản lý cao hơn là Index Fund và ETF. Mình đã làm video giải thích rõ ràng sự khác biệt giữa Mutual Fund, Index Funds và ETF rồi. Mình sẽ để cái link ở trên này, các bạn có thể tham khảo thêm. S&P 500 được thành lập vào năm 1957 và cụm từ S&P 500 đã trở thành đồng nghĩa với thị trường chứng khoán Mỹ. S&P 500 là một trong những tiêu chuẩn hàng đầu của thị trường. Mặc dù các chỉ số khác là những thước đo rộng hơn của thị trường, tuy nhiên, các nhà đầu tư vẫn dùng S&P 500 là chỉ số chính để đo lường những danh mục đầu tư của họ. Tại sao S&P 500 lại được sử dụng làm thước đo cho toàn thị trường chứng khoán Mỹ? Là bởi vì S&P 500 là một cái gói chứa stocks của khoảng 500 công ty lớn nhất nước Mỹ. Không phải công ty nào cũng đủ điều kiện để được chọn vào cái gói này. Để quyết định xem một công ty có đủ điều kiện để được chọn vào cái gói S&P 500 hay không, thì sẽ có một hội đồng xem xét xem quy mô công ty đó lớn như thế nào, thu nhập ra sao và lợi nhuận có đều hay không. Và một khi công ty đó được chọn vào cái gói S&P 500, thì họ phải càng cố gắng nhiều hơn để giữ được cái mức tiêu chuẩn đó. Nếu không, họ cũng sẽ bị loại khỏi cái gói S&P 500 và sẽ được thay thế bằng một công ty khác. Khi các bạn đầu tư vào cái gói S&P 500 này đồng nghĩa với các bạn đang đầu tư vào 500 công ty ưu tú nhất của nước Mỹ. Đã là công ty ưu tú rồi mà còn tới tận 500 công ty thì cái xác suất rủi ro gần như là không luôn. Các bạn cứ thử nghĩ đi, có khi nào mà 500 công ty ưu tú nhất của nước Mỹ phá sản cùng một lúc hay không? Đúng không? Mà các bạn cũng nên lưu ý giùm mình chỉ là đang phân tích sự lợi hại của những cái gói đầu tư này mà thôi. Các bạn cũng chỉ nên dùng những thông tin này để tham khảo mà thôi. Các bạn vẫn nên tìm hiểu và cân nhắc kỹ trước khi quyết định đầu tư. Hầu hết tất cả những công ty đầu tư đều sẽ có một cái gói S&P 500 riêng. Ví dụ như Vanguard thì sẽ có cái gói VFIAX, Fidelity thì sẽ có gói FXAIX, hoặc là sẽ có một cái gói mà rất nhiều bạn quen thuộc đó là SPY. Những cái gói này sẽ chứa cổ phiếu tương tự nhau, chỉ là được quản lý bởi những công ty khác nhau mà thôi. Hôm nay mình sẽ dùng số liệu của Vanguard để phân tích cái gói S&P 500 này. Cái gói VFIAX này chứa stock của 508 công ty khác nhau, bao gồm có Apple, Microsoft, Amazon, Google, Facebook, Johnson Johnson, Visa và hơn 500 công ty lớn khác nữa. Top 10 công ty trong cái gói này cũng na ná như top 10 công ty trong cái gói Total Stock Market. Nhưng top 10 công ty trong cái gói S&P 500 này chiếm khoảng 29%, còn top 10 công ty trong cái gói Total Stock Market thì chiếm khoảng 24% mà thôi. Khi đầu tư vào cái gói S&P 500 này thì số tiền đầu tư của các bạn sẽ được phân bổ như sau. 2.6% sẽ được đầu tư vào những công ty sản xuất vật liệu cơ bản, 11.6% sẽ được đầu tư vào những công ty sản xuất hàng tiêu dùng, 7% sẽ được đầu tư vào những công ty sản xuất các mặt hàng cần thiết, 2% sẽ được đầu tư vào những công ty sản xuất năng lượng, 9.7% sẽ được đầu tư vào những công ty tài chính, 14.2% sẽ được đầu tư vào y tế, 8.3% sẽ được đầu tư vào công nghiệp, 2.6% sẽ được đầu tư vào bất động sản,
28.2% sẽ được đầu tư vào công nghệ, 10.80% sẽ được đầu tư vào các công ty viễn thông và 3% sẽ được đầu tư vào các công ty tiện ích. Nếu như các bạn đầu tư 10.000 vào cái gói S&P 500 này, thì 260 đồng sẽ được đầu tư vào các công ty sản xuất vật liệu cơ bản, 1.160 sẽ được đầu tư vào các công ty sản xuất hàng tiêu dùng, 700 đồng sẽ được đầu tư vào các công ty sản xuất các mặt hàng cần thiết, 200 đồng sẽ được đầu tư vào các công ty sản xuất năng lượng, 970 đồng sẽ được đầu tư vào các công ty tài chính, 1.420 sẽ được đầu tư vào y tế, 830 đồng sẽ được đầu tư vào công nghiệp, 260 đồng sẽ được đầu tư vào bất động sản, 2.820 đồng sẽ được đầu tư vào công nghệ, 1.080 đồng sẽ được đầu tư vào các công ty viễn thông và 300 đồng sẽ được đầu tư vào các công ty tiện ích. Số tiền đầu tư của mình được phân bổ ra từng sector khác nhau trên thị trường để đảm bảo tính đa dạng. Khi đầu tư vào cái gói này, các bạn đang đầu tư vào những công ty lớn của từng sector khác nhau. Nó cũng khá giống với cái gói Total Stock Market, nhưng cái gói này chỉ chứa khoảng 500 công ty lớn thay vì hơn 3.000 công ty lớn nhỏ như cái gói kia. Mình đã làm một cái video giải thích rõ ràng chi tiết về cái gói Total Stock Market rồi. Mình sẽ để cái link ở trên này, các bạn có thể bấm vào đó để tham khảo thêm. Trong năm nay, cái gói S&P 500 này lời khoảng 15%. Trong 3 năm đổ lại đây thì trung bình mỗi năm lời khoảng 12%. Trong 5 năm thì trung bình mỗi năm lời khoảng 14%. Trong 10 năm, trung bình mỗi năm cũng lời khoảng 14%. Và từ cái ngày cái gói này được thành lập thì trung bình mỗi năm lời khoảng 7%. Nếu như các bạn đầu tư 10.000 vào cái gói này vào năm 2010 thì ở thời điểm hiện tại các bạn có khoảng 36.000. Nếu như đem so sánh với cái gói Total Stock Market mà mình mổ xẻ tuần trước đó, thì hai cái gói này gần như là sinh đôi luôn á. Cho nên nếu như các bạn đang băn khoăn không biết nên đầu tư vào cái gói nào giữa hai cái gói này, thì câu trả lời là gói nào cũng được. Cái gói VFIAX này là cái gói Index Fund của Vanguard. Thì hiện tại cái gói này có cái mức expense ratio là 0.04%. Có nghĩa là với mỗi 10.000 các bạn đầu tư vào cái gói này, mỗi năm các bạn phải trả 4 đồng tiền phí quản lý. Minimum investment là 3.000, có nghĩa là các bạn phải có ít nhất là 3.000 để đầu tư vào cái gói này. Nếu như các bạn có ít hơn 3.000 mà các bạn vẫn muốn đầu tư, thì các bạn mua ETF thay vì mua Index Fund. Các bạn có thể bấm vào đây. Cái mã của ETF là VOO. Expense ratio là 0.03%. Và hiện tại cái gói này đang được giao dịch với cái giá khoảng 303 đồng một share. Còn nếu như các bạn có tài khoản với Fidelity và các bạn muốn mua cái gói SP 500 của Fidelity á, thì cái mã của nó là FXAIX. Cái mức expense ratio ở bên này thì rẻ hơn, có 0.015% mà thôi. Có nghĩa là với mỗi 10.000 các bạn đầu tư về cái gói này, một năm các bạn chỉ trả 1,5 đồng tiền phí quản lý mà thôi. Và cái mức minimum investment này là 0 đồng. Có nghĩa là các bạn có thể đầu tư vào cái gói này với bao nhiêu tiền cũng được, không cần phải có 3.000 hoặc 5.000. Các bạn muốn đầu tư 10 đồng, 20 đồng vào cái gói này cũng được. S&P 500 và Total Stock Market là hai quỹ đầu tư rất thích hợp với những bạn mới bắt đầu, vì số tiền đầu tư của mình được trải đều ra cả thị trường và rất là đa dạng. Mình cũng rất là thích hai cái gói này, bởi vì khi đầu tư vào hai cái gói này mình không cần phải làm gì hết. Mình chỉ việc mua rồi set up cho nó tự invest mỗi tháng mà thôi. Mình rất là thích những cái dạng đầu tư thụ động như thế này. Các bạn đã đầu tư vào cái gói nào hay chưa? Hãy comment ở phía dưới cho mình biết nhé. Mình post video vào chiều thứ 6 hàng tuần. Nếu như các bạn thích những video về tài chính, đầu tư và tiết kiệm tiền thì hãy subscribe để chúng ta có thể gặp nhau hàng tuần. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Bye!